Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10 môn toán. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Chúng ta vào bài ngày hôm nay. Cụm 5 đề 1. Bài 1 1,5 điểm. Cho hàm số y bằng 2x bình có đồ thị là P. Câu hỏi A là vẽ đồ thị P trên hệ trục tọa độ. Câu hỏi B là tìm các điểm thuộc P có tung độ là 16. Ta đi vào câu A là vẽ đồ thị P. Đầu tiên ta lập bảng giá trị. Cho x các giá trị trừ 2, trừ 1, 0, 1, 2. Ta tính các giá trị tương ứng của y bằng 2x bình. Ta x bằng 0, y bằng 0, x bằng 1, y bằng 2. Và x bằng 2 thì y bằng 8. Lấy đối xứng qua x bằng trừ 1, y bằng 2 và x bằng trừ 2, y bằng 8. Nhìn vào bảng giá trị, ta nêu cách vẽ đồ thị hàm số y bằng 2x bình. Đề bài ký hiệu là P, là parabol đi qua các điểm. Điểm O tọa độ 00, điểm tọa độ 1, 2, rồi điểm trừ 1, 2, điểm 2, 8 và điểm trừ 2, 8. Ta vẽ hệ tọa độ OXY và xác định 5 điểm mà đồ thị hàm số đi qua. Ta vẽ parabol đi qua 5 điểm vừa xác định. Thì đây chính là đồ thị hàm số y bằng 2x bình. Ta sang câu B là tìm các điểm thuộc P có tung độ là 16. Các điểm có tung độ là 16 thì ta suy ra y bằng 16. Các điểm thuộc P thì ta suy ra y bằng 2x bình. Từ hai điều này thì ta có phương trình. Đó là phương trình 2x bình bằng 16. Suy ra x bình bằng 16 chia 2 bằng 8. X bình bằng 8 thì xảy ra hai tình huống. Trường hợp thứ nhất là x1 bằng căn 8. Thực hiện đưa từ số ra ngoài dấu căn thì được là 2 căn 2. Hoặc x2 bằng trừ căn 8, tức là bằng trừ 2 căn 2. Phương trình có hai nghiệm x1, x2. Có hai điểm thuộc đồ thị P có tung độ là 16. Đó là điểm thứ nhất là 2 căn 2, 16. Và điểm thứ hai là trừ 2 căn 2, 16. Ta sang bài 2 1 điểm. Cho phương trình trừ x bình cộng 10x cộng 8 bằng 0. Câu hỏi A, chứng minh phương trình trên luôn có hai nghiệm phân biệt. Câu hỏi B, gọi x1, x2 là hai nghiệm của phương trình đã cho, không giải phương trình hay tính giá trị của biểu thức A bằng x1 trừ x2 thừa số với x1 bình trừ x2 bình. Ta đi vào giải câu A. Phương trình trừ x bình cộng 10x cộng 8 bằng 0 có hệ số A bằng trừ 1, B bằng 10 và C bằng 8. Ta tính delta bằng B bình trừ 4AC. Như vậy bằng 10 bình trừ đi 4 nhân với A bằng trừ 1 và nhân với C bằng 8. 10 bình là 100. Cộng với 32 thì kết quả bằng 132 lớn hơn 0. Vì delta lớn hơn 0 nên phương trình luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Để giải quyết câu B, ta thấy biểu thức A có chứa các cái biểu thức x1 trừ x2 và x1 bình trừ x2 bình. Do đó chúng ta phải vận dụng định lý VS. Vì phương trình đã cho có hai nghiệm x1, x2. Nên theo định lý VS ta sẽ có x1 cộng x2 theo công thức thì bằng trừ B trên A. Thay số thì bằng trừ 10 trên trừ 1 và kết quả bằng 10. Ý thứ hai của định lý VS là x1, x2 bằng C trên A. Ta thay số thì bằng 8 trên trừ 1 và kết quả bằng trừ 8. Ta gọi x1 cộng với x2 bằng 10 là điều 1 và x1 nhân x2 bằng trừ 8 là điều số 2. Bây giờ chúng ta sẽ đi biến đổi biểu thức A để làm xuất hiện x1 cộng x2 và x1 nhân x2 chúng ta thay số. Thì ta có A bằng x1 trừ x2 thừa số với x1 bình trừ x2 bình.
Ta thực hiện phân tích x1 bình trừ x2 bình là dùng hàng đẳng thức a bình trừ b bình thì bằng x1 trừ x2 thừa số với x1 cộng x2. Còn thừa số x1 trừ x2 ban đầu giữ nguyên. Lúc này xuất hiện 2 thừa số x1 trừ x2, như vậy nó bằng x1 trừ x2 tất cả bình nhân với x1 cộng x2. x1 cộng x2 nó có trong biểu thức của định lý Vs, do đó lúc này chúng ta biến đổi x1 trừ x2 tất cả bình bằng cách khai triển ra là x1 bình trừ 2x1 x2 cộng x2 bình thừa số với x1 cộng x2. Ta giữ nguyên thừa số thứ hai. Lúc này ta làm xuất hiện cái hàng đẳng thức x1 cộng x2 tất cả bình bằng cách thêm bớt 2x1 x2. Như vậy ta có được là x1 bình cộng 2x1 x2 cộng x2 bình. Rồi ta trừ đi 2x1 x2 và trừ đi 2x1 x2 ban đầu của nó. Tất cả trong ngoặc đem nhân với x1 cộng x2. Như vậy trong ngoặc thứ nhất chúng ta thêm và bớt 2x1 x2. Ba số hạng đầu chính là x1 cộng x2 tất cả bình ở trong ngoặc thứ nhất và trừ đi 4 lần x1 x2. Tất cả nằm trong móc vuông đem nhân với x1 cộng x2. Lúc này nó xuất hiện x1 cộng với x2 và x1 nhân x2 thì điều này ta gọi là điều 3. Từ 1, 2 và 3 thì ta có biểu thức A bằng. Trong biểu thức A, chỗ nào có x1 cộng x2 ta thay bằng 10 và chỗ nào có x1 nhân x2 ta thay bằng âm 8. Như vậy ta có A bằng 10 bình trừ đi 4 nhân với âm 8. Tất cả trong móc vuông. Rồi đem nhân với x1 cộng x2 tức là nhân với 10. 10 bình là 100, trừ 4 nhân trừ 8 là cộng với 32. Rồi tất cả đem nhân với 10. Thì bằng 132 nhân với 10. Kết quả bằng 1320. Ta kết luận là vậy A bằng 1320. Chúng ta sang bài 3 1 điểm. Biểu đồ hình quạt ở hình bên biểu diễn kết quả thống kê theo tỷ lệ phần trăm. Chọn môn thể thao yêu thích nhất trong 4 môn: cầu lông, bóng đá, bóng bàn, bóng chuyền của 440 học sinh khối 9 ở một trường trung học cơ sở A. Mỗi học sinh chỉ được chọn một môn thể thao khi được hỏi ý kiến. Câu hỏi A. Tính số học sinh cụ thể yêu thích mỗi môn thể thao. Câu hỏi B. Cô giáo chọn ngẫu nhiên một bạn trong số các bạn học sinh khối 9. Tính xác suất để bạn được chọn không thích môn cầu lông. Ta đi vào giải quyết câu A. Đầu tiên ta lập bảng bộ môn, tỷ lệ và số học sinh yêu thích ở dòng trên. Ở cái cột bộ môn, ta sắp xếp theo số liệu trong đề bài. Đầu tiên là bóng đá, sau đến bóng bàn, đến bóng chuyền và cuối cùng là cầu lông. Đề bài cho tỷ lệ bóng đá là 40%, bóng bàn là 20%, bóng chuyền là 15%. Như vậy chúng ta tính được số học sinh yêu thích. Tổng số học sinh là 440. Do đó bóng đá chiếm 40%, tức là ta lấy 40% nhân 440. Thực hiện phép nhân thì kết quả bằng 176. Tương tự như vậy, đối với bóng bàn và bóng chuyền thì bóng bàn ta lấy 20% nhân 440, kết quả bằng 88 học sinh. Môn bóng chuyền là 15% đem nhân 440 thì kết quả bằng 66 học sinh. Muốn tính số học sinh tham gia cầu lông thì ta lấy tổng số học sinh của khối 9 trừ đi tổng các môn bóng đá, bóng bàn và bóng chuyền. Thì kết quả bằng 440 trừ đi tổng 176 cộng 88 cộng 66 thì bằng 110. Hoặc ta có thể tính bằng cách là tính số phần trăm của cầu lông, lấy 100% trừ đi tổng số 3 bộ môn trên, sau đó nhân với 440 thì đó là cách thứ hai. Vậy số học sinh yêu thích các môn bóng đá, bóng bàn, bóng chuyền, cầu lông lần lượt là 176, 88, 66 và 110 học sinh. Chúng ta sang câu B là tính xác suất để bạn được chọn không thích môn cầu lông. Thì đầu tiên ta thấy cái tập hợp omega là tập hợp học sinh khối 9.
Số phần tử của tập omega đề bài cho là 440 học sinh. Do đó n của omega bằng 440. Ta gọi tập hợp B là tập hợp các học sinh khối 9 mà không thích cầu lông. Từ đây chúng ta tính ra số phần tử của tập hợp B sẽ bằng 440 trừ đi 110. Kết quả bằng 330. Vì lý do là môn cầu lông có 110 học sinh tham gia. Do vậy những người còn lại sẽ không thích môn cầu lông. Từ đây chúng ta tính xác suất của biến cố B là PB thì bằng NB trên N omega. Vậy bằng 330 trên 440. Rút gọn thì kết quả bằng 3/4. Từ đây chúng ta trả lời cái bài toán này. Là vậy xác suất để bạn được chọn không thích môn cầu lông là P bằng 3/4. Ta sang bài 4 1 điểm. Một vườn hoa hình chữ nhật có chiều dài 20 m, chiều rộng 14 m. Người ta làm một lối đi ngang sát cạnh trên và một lối đi dọc ở giữa khu vườn. Cái phần không tô màu. Với cùng bề rộng là x m. Phần đất còn lại dùng để trồng hoa. Câu hỏi A. Viết biểu thức S biểu diễn x theo diện tích phần đất trồng hoa. Câu hỏi B. Tìm bề rộng x của lối đi. Biết rằng diện tích phần đất trồng hoa bằng 187 m². Chúng ta đi vào giải bài toán này. Phần A. Đề bài cho biết là gọi x mét là bề rộng của lối đi. Thì điều kiện để có bề rộng của lối đi này là x phải lớn hơn 0 và nhỏ hơn chiều rộng của mảnh đất. Như vậy điều kiện là x lớn 0 nhỏ hơn 14. Thì nhìn vào hình vẽ và đặt tên thì ta có ABCD, EFCD, ABEF và GHIK là các hình chữ nhật. Ký hiệu S là biểu diễn theo x diện tích của phần đất trồng hoa. Khi đó diện tích đất trồng hoa là ta ký hiệu S bằng diện tích của hình chữ nhật ABCD trừ đi diện tích hình chữ nhật ABEF trừ đi diện tích hình chữ nhật GHIK. Diện tích hình chữ nhật thì bằng chiều dài nhân chiều rộng, do đó bằng AD nhân DC trừ đi AB nhân với BE và trừ đi GH nhân HI. AD bằng 14 nhân với DC là 20 trừ đi AB cũng là chiều dài bằng DC bằng 20 nhân với BE bằng x trừ đi GH bằng x nhân với HI là 14 trừ x. Chúng ta thực hiện phép tính thì bằng 280 trừ đi 20x trừ đi 14x cộng x bình. Thực hiện thu gọn các số hạng đồng dạng thì ta được S bằng x bình trừ 34x cộng 280. Như vậy ta kết luận của câu A là vậy S bằng x bình trừ 34x cộng 280, đơn vị là mét vuông. Ta sang câu B. Người ta cho diện tích đất trồng hoa bằng 187 m². Chúng ta đi tìm bề rộng của x. Thì vì diện tích đất trồng hoa là 187 m², tức là S bằng 187. Nên ta có phương trình là x bình trừ 34x cộng 280 bằng 187. Thực hiện chuyển vế thì được x bình trừ 34x cộng 280 trừ 187 bằng 0. Rồi thực hiện thu gọn thì ta được x bình trừ 34x cộng với 93 bằng 0. Ta xác định các hệ số để tính. Hệ số A bằng 1, B bằng trừ 34, tính B phẩy bằng âm 17, C bằng 93. Delta phẩy bằng B phẩy bình trừ AC. Như vậy bằng trừ 17 bình phương trừ đi 1 nhân 93 bằng 289 trừ 93. Kết quả bằng 196, lớn hơn 0. 196 là số chính phương, chúng ta tính căn delta phẩy luôn. Bằng căn 196 thì bằng 14. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. x1 bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên A. Thay số thì bằng trừ của trừ 17 cộng 14 trên 1. Kết quả bằng 17 cộng 14 bằng 31.
Còn nghiệm x2 bằng trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên a. Thay số bằng trừ của trừ 17 trừ 14 trên 1 thì bằng 17 trừ đi 14 bằng 3. Số 31 không thỏa điều kiện, lớn hơn 0 nhỏ hơn 14 trên bị loại, và số 3 thì thỏa điều kiện cho nên ta chọn. Đến đây ta trả lời bài toán. Là vậy bề rộng của lối đi là x bằng 3 mét. Bài 5 một điểm. Quan sát trên quả địa cầu, thấy vị trí nước Việt Nam trải dài trên cung kinh tuyến từ vĩ độ 23 độ 23 phút Bắc đến 8 độ 27 phút Bắc theo hướng Bắc Nam. Khoảng cách giữa hai điểm V và T như hình bên, và có chiều dài khoảng 1.655 km. Giả sử trái đất là hình cầu và có diện tích bề mặt được cho bởi công thức S bằng pi r bình, trong đó S là diện tích và R là bán kính mặt cầu. Lấy số pi xấp xỉ bằng 3,14. Câu hỏi A. Em hãy tính độ dài đường kinh tuyến, sau đó tính bán kính trái đất. Tất cả các kết quả làm tròn đến hàng trăm. Câu hỏi B. Biết rằng diện tích rừng chiếm 20% diện tích bề mặt trái đất, trong đó có 10% là diện tích rừng nhiệt đới. Tính diện tích rừng nhiệt đới trên trái đất, làm tròn đến hàng trăm. Ta đi giải bài toán này như sau. Với câu A, tính độ dài đường kinh tuyến, sau đó tính bán kính của trái đất. Đầu tiên ta tính số đo của cung TV thì bằng 23 độ 23 phút trừ 8 độ 27 phút. Ta đổi 23 độ 23 phút thành 22 độ 83 phút trừ đi 8 độ 27 phút thì kết quả bằng 14 độ 56 phút. Tức là bằng 14 cộng với 56 phần 60 của độ, và đổi ra được 224 phần 15 độ. Ta có số đo cung TV thì bằng 224 phần 15 độ. Ứng với độ dài cung TV là 1.655 km. Nên số đo cung BN nó bằng 180 độ. Thì nó sẽ ứng với cái độ dài cung BN. Thì đây là một bài toán tỷ lệ thuận nên chúng ta tính chéo luôn. Là bằng 180 nhân với 1.655 chia cho 224 phần 15. Như vậy bằng 180 nhân với 1.655 chia cho 224 phần 15 thì nhân với 15 phần 224. Thực hiện phép tính và làm tròn thì kết quả xấp xỉ bằng 20.000 km. Trả lời là vậy độ dài đường kinh tuyến là L của cung BN xấp xỉ 20.000 km. Tiếp theo chúng ta tính bán kính của trái đất. Thì ta biết độ dài đường kinh tuyến chính là nửa đường tròn, bán kính là OB bằng R. Nên L của cung BN còn bằng, như vậy bằng 1/2 độ dài đường tròn tâm O bán kính R, bằng 1/2 nhân với độ dài đường tròn công thức là 2πr. Thực hiện rút gọn, ta được kết quả là πr, đơn vị là km. Lúc đấy độ dài cung BN bằng 20.000 km ta gọi là điều 1, và bây giờ bằng πr ta gọi là điều 2. Thì từ 1 và 2 chúng ta sẽ có được cái phương trình là πr xấp xỉ 20.000. Từ đây ta suy ra r xấp xỉ bằng 20.000 chia cho pi là 3,14. Thực hiện phép tính thì kết quả nó xấp xỉ bằng 6.400 km. Từ đây ta có thể kết luận ý thứ hai của câu A là vậy bán kính trái đất khoảng 6.400 km. Ta sang ý B là tính diện tích rừng nhiệt đới trên trái đất. Đề bài cho diện tích rừng chiếm 20% diện tích bề mặt trái đất, trong đó 10% là diện tích rừng nhiệt đới. Do đó ta có diện tích bề mặt trái đất là nó là diện tích hình cầu. Cho nên ta dùng công thức S bằng 4 pi r bình. Đơn vị là km vuông.
Thì diện tích rừng nhiệt đới trên trái đất là, ta ký hiệu đó là S1 thì bằng 10% của rừng nhiệt đới, mà rừng nhiệt đới này là 20% của bề mặt trái đất. Như vậy bằng 10% nhân 20% nhân với diện tích bề mặt trái đất. Ta thực hiện thay số. 10% chính là 0,1. Rồi 20% ta thay là 0,2 nhân với 4 pi r bình. Ta thực hiện nhân 0,1, 0,2 với 4 được là 0,08 nhân với số pi ta thay là 3,14. Bán kính của trái đất chúng ta vừa tính được là 6.400 rồi bình phương, tức là nhân với r bình đó. Ta thực hiện phép tính thì kết quả bằng 10.289.152. Vì đề bài yêu cầu làm tròn đến hàng trăm, do đó nó xấp xỉ bằng 10.289.200, đơn vị là km vuông. Từ đây ta trả lời bài toán là vậy diện tích rừng nhiệt đới trên trái đất khoảng 10.289.200 km vuông. Ta sang bài 6 một điểm. Hai cây nến có chiều dài bằng nhau nhưng làm bằng chất liệu khác nhau. Cây nến thứ nhất cháy hết trong 3 giờ, cây nến thứ hai cháy hết trong 4 giờ. Người ta đốt hai cây nến cùng một lúc. Hỏi sau bao lâu thì chiều dài phần còn lại của cây nến thứ hai gấp đôi chiều dài phần còn lại của cây nến thứ nhất. Ta đi giải quyết bài toán này như sau. Đầu tiên chúng ta lập bảng chia hai trường hợp 1 và trường hợp 2. Trường hợp 1, dòng trên là tốc độ cháy, thời gian và độ dài bị cháy của hai cây nến 1 và 2. Thì cây nến 1 cháy hết trong 3 giờ và cây nến 2 cháy hết trong 4 giờ. Lúc này chúng ta đi đặt ẩn. Trong trường hợp 1, độ dài bị cháy của hai cây nến là như nhau. Như vậy ta gọi độ dài bị cháy đó là Y, điều kiện là Y lớn hơn 0. Thì cây nến thứ nhất và cây nến thứ hai đều có độ dài là Y hết. Thế thì tốc độ cháy của cây nến thứ nhất chính là Y trên 3. Và tốc độ cháy của cây nến thứ hai là Y trên 4, bởi vì cây nến thứ nhất cháy trong 3 giờ và cây nến thứ hai cháy trong 4 giờ. Ta sang cái trường hợp thứ hai. Thì tốc độ cháy của nến 1 là Y trên 3 và nến 2 là Y trên 4. Bây giờ đề bài hỏi là sau bao lâu thì chiều dài phần còn lại của cây nến thứ hai gấp đôi chiều dài phần còn lại của cây nến thứ nhất. Do đó ta gọi cái thời gian cháy của nến thứ nhất là x, thì điều kiện là x lớn hơn 0 nhỏ hơn 3. Thời gian cháy là như nhau cho nên là thời gian của cây nến 1 và cây nến 2 đều là x hết. Lúc này độ dài bị cháy chính là xy trên 3 cho trường hợp nến 1 và xy trên 4 cho trường hợp nến 2. Thì độ dài còn lại sẽ là y trừ đi xy trên 3 là đối với nến 1 và nến 2 là y trừ đi xy trên 4. Đề bài cho biết là phần chiều dài còn lại của cây nến thứ hai gấp đôi chiều dài phần còn lại của cây nến thứ nhất. Do đó ta có phương trình chính là y trừ đi xy trên 4 sẽ bằng 2 lần y trừ đi xy trên 3. Từ đây ta đi giải bài toán này như sau. Gọi x giờ là thời gian hai nến cùng cháy, sao cho chiều dài phần còn lại của nến thứ hai gấp đôi chiều dài phần còn lại của nến thứ nhất. Vì nến thứ nhất cháy hết trong 3 giờ và nến thứ hai cháy hết trong 4 giờ cho nên điều kiện là x phải lớn hơn 0 và nhỏ hơn 3. Ta gọi y là độ dài của mỗi cây nến. Thì điều kiện là y lớn hơn 0. Từ đây chúng ta tính mỗi giờ cây nến thứ nhất cháy hết y phần 3 cây nến. Tương tự như vậy thì mỗi giờ cây nến thứ hai cháy hết y phần 4 cây nến. Sau x giờ cây nến thứ nhất cháy hết là xy phần 3 cây nến. Như vậy sẽ còn lại là y trừ đi xy phần 3 của cây nến.
Khi đó cây nến thứ hai cháy hết xy phần 4 cây nến, nên còn lại là y trừ đi xy phần 4 của cây nến. Do chiều dài phần còn lại của cây nến thứ hai gấp đôi chiều dài phần còn lại của cây nến thứ nhất, do đó ta có phương trình là 2 thừa số với y trừ xy trên 3 bằng y trừ đi xy trên 4. Ta thực hiện chuyển vế phải sang vế trái và thực hiện nhân hai vế trong ngoặc, thì lúc này ta sẽ được là 2y trừ đi 2xy trên 3. Chuyển vế thì được là trừ y cộng với xy trên 4 thì bằng 0. Thực hiện thu gọn lần 1 thì ta được là y cộng với xy trên 4 trừ 2xy trên 3 bằng 0. Ta lấy y làm nhân tử chung thì còn trong ngoặc là 1 cộng với x trên 4 trừ đi 2x trên 3 thì bằng 0. Vì điều kiện là y lớn hơn 0 nên lúc này chúng ta thực hiện chia cả hai vế cho y thì ta được là 1 cộng với x trên 4 trừ 2x trên 3 bằng 0. Ghi thêm cái điều kiện là y lớn 0 rồi đó. Phương trình mới tìm được chỉ có chứa ẩn x, một ẩn đó. Chúng ta thực hiện quy đồng, mẫu chung là 12. Trên tử được là 12 cộng 3x trừ đi 8x thì bằng 0. Chúng ta thực hiện thu gọn là tử và nhân hai vế với 12 để khử mẫu đi thì ta được là 12 trừ 5x bằng 0. Tức là 5x bằng 12. Từ đây ta suy ra x bằng 12 phần 5 bằng 2,4. 2,4 thỏa điều kiện x lớn 0 nhỏ hơn 3 cho nên ta chọn. Đến đây ta có thể trả lời bài toán. Vậy sau 2,4 giờ, hoặc nếu thích đổi ra giờ phút thì ta đổi là 2 giờ cộng 0,4 giờ. Và đổi 0,4 giờ ra phút thì ta lấy 0,4 nhân với 60. Thì kết quả bằng 2 giờ 24 phút. Vậy sau 2,4 giờ hoặc là 2 giờ 24 phút thì chiều dài phần còn lại của cây nến thứ hai gấp đôi chiều dài phần còn lại của cây nến thứ nhất. Chúng ta sang bài 7, 3 điểm. Cho đường tròn tâm O bán kính R có hai đường kính AB và CD vuông góc với nhau tại O. Gọi Y là trung điểm của OB, tia CI cắt đường tròn O tại E. Gọi H là giao điểm của AE và CD. Câu hỏi A. Chứng minh 4 điểm OIED cùng thuộc một đường tròn và CO nhân CD bằng CI nhân CE. Câu B. Chứng minh AH nhân AE bằng 2R bình và OA bằng 3 lần OH. Câu C. Gọi K là hình chiếu của O trên BD, Q là giao điểm của AD và BE. Chứng minh 3 điểm QKI thẳng hàng. Chúng ta vẽ hình và làm câu A trước là chứng minh 4 điểm OIED cùng thuộc một đường tròn và CO nhân CD bằng CI nhân CE. Ta đi phân tích để tìm cách chứng minh 4 điểm OIED cùng thuộc một đường tròn. Muốn chứng minh 4 điểm OIED thuộc một đường tròn thì ta đi chứng minh rằng cái tam giác OID và tam giác EID là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền ID. Thì thứ nhất là góc IOD bằng 90 độ là do AB vuông góc với CD tại O. Cái thứ hai là góc IED bằng 90 độ. Bởi vì góc CED bằng 90 độ do là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là CD. Ta đi vào ghi chứng minh phần thứ nhất như sau. Ta có AB vuông góc CD tại O theo giả thiết. Thì suy ra góc IOD bằng 90 độ. Và suy ra tam giác OID vuông tại O. Lại có góc CED bằng 90 độ. Lý do là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là CD. Từ đây ta suy ra góc IED bằng 90 độ. Mà điểm Y thì thuộc vào CE, cho nên ta suy ra cái tam giác EID vuông tại E. Tam giác
OID và tam giác EID là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền là ID. Từ đây ta suy ra được các điểm OIED cùng nằm trên đường tròn, đường kính là ID. Ta tiếp tục phân tích để chứng minh tích CO nhân CD bằng CI nhân CE của câu A. Muốn có tích này thì ta cần có tỷ số CO trên CE bằng CI trên CD. Tức là ta cần có cái tam giác COI đồng dạng với tam giác CED. Hai tam giác này thì ta nhìn thấy có góc OCE là góc chung. Còn góc COI thì bằng góc CED bằng 90 độ. Từ đây chúng ta sẽ đi ghi lời chứng minh bài toán này như sau. Ta xét tam giác COI và tam giác CED có góc OCE là góc chung. Góc COI bằng góc CED bằng 90 độ. Lý do là AB vuông góc CD tại O và góc CED bằng 90 độ do chứng minh ở ý trên. Từ đây ta có thể kết luận là tam giác COI đồng dạng với tam giác CED theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ. Lúc này ta suy ra CO trên CE bằng CI trên CD. Từ đây ta suy ra tích chéo bằng nhau, tức là suy ra CO nhân CD bằng CI nhân CE. Thì đây là điều phải chứng minh ở ý thứ nhất. Chúng ta sang phần B là chứng minh AH nhân AE bằng 2R bình và OA bằng 3OH. Để chứng minh AH nhân AE bằng 2R bình thì ta chứng minh AH nhân AE bằng AO nhân với AB. Và AO nhân AB thì bằng AO là bán kính R, AB là đường kính bằng 2R. Thì kết quả nó sẽ bằng 2R bình. Để chứng minh AH nhân AE bằng AO nhân AB thì ta cần có tỷ số AH trên AB bằng AO trên AE. Muốn có tỷ số này ta cần có tam giác AHO đồng dạng với tam giác ABE. Muốn hai tam giác đồng dạng thì chúng ta thường dùng trường hợp góc góc, và trong bài toán này ta có góc BAE là góc chung. Còn góc AOH thì bằng góc AEB bằng 90 độ. Góc AOH bằng 90 độ do AB vuông góc với CD tại O. Còn góc AEB bằng 90 độ vì nó là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính AB. Như vậy ta đi vào ghi lời chứng minh. Ta có góc AOH bằng 90 độ. Lý do là AB vuông góc CD tại O và H thì thuộc vào OD. Góc AEB bằng 90 độ vì nó là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là AB. Ta vào xét tam giác AHO và tam giác ABE. Có góc BAE là góc chung bởi vì điểm O thuộc AB và điểm H thuộc AE. Điều thứ hai là góc AOH bằng góc AEB vì cùng bằng 90 độ. Nên tam giác AHO đồng dạng tam giác ABE theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì ta suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ. Như vậy từ đây ta suy ra AH trên AB bằng AO trên AE. Nên ta suy ra tích đường chéo là AH nhân AE sẽ bằng AO nhân AB. Ta thay số AO bằng R và AB bằng 2R thì kết quả bằng 2R bình. Do đó ta kết luận vậy AH nhân AE bằng 2R bình. Đây là điều phải chứng minh. Chúng ta sang ý thứ hai của câu B là chứng minh OA bằng 3 lần OH. Ta đi phân tích để tìm cách chứng minh.
Muốn chứng minh OA bằng 3 OH thì ta cần có tỷ số OA trên OH bằng 3. Muốn chứng minh tỷ số OA trên OH bằng 3, chúng ta chia hai trường hợp. Trường hợp thứ nhất là chứng minh OA trên OH bằng IA trên IB. Và chúng ta đi chứng minh tỷ số IA trên IB bằng 3. Thì điều này rất dễ dàng bởi vì I là trung điểm của đoạn OB. Muốn chứng minh IA trên IB bằng 3 thì ta nhận thấy IA trên IB chính bằng IO cộng với OA trên IB. Bởi vì điểm O nằm giữa hai điểm A và I. Đoạn IO chính là OB trên 2. IB cũng là OB trên 2. Thì OB trên 2 nó chính là nửa bán kính. Cho nên ta có được R trên 2 cộng R trên R trên 2. Thì trên tử chính là 3R trên 2, dưới mẫu là R trên 2. Và thực hiện thì ta được kết quả là 3. Như vậy cái ý thứ hai chứng minh IA trên IB bằng 3. Chúng ta giải quyết xong. Ta sang cái ý là chứng minh OA trên OH bằng IA trên IB. Muốn chứng minh hai tỷ số này bằng nhau, chúng ta thông qua một tỷ số trung gian, tỷ số thứ ba là EA trên EB. Tức là ta chứng minh OA trên OH bằng EA trên EB. Và chứng minh EA trên EB bằng IA trên IB. Muốn chứng minh EA trên EB bằng IA trên IB thì ta đi chứng minh EI là phân giác của góc AEB. Và muốn chứng minh EI là phân giác của góc AEB thì ta đi chứng minh góc AEI bằng góc IEB. Góc AEI chính là góc AEC, còn góc IEB chính là góc CEB. Thì đây là hai góc. Góc AEC chắn cung AC, còn góc CEB chắn cung BC. Đây là hai góc nội tiếp chắn hai cung. Hai góc muốn bằng nhau thì hai cung bị chắn của nó bằng nhau. Mà hai cung AC và CB bằng nhau, nếu có hai góc ở tâm AOC và COB bằng nhau thì hai góc này bằng nhau vì cùng bằng 90 độ, do AB vuông góc với CD tại O. Ta đi sang chứng minh OA trên OH bằng EA trên EB. Chúng ta đổi đường chéo thứ hai. Như vậy ta cần chứng minh OA trên EA bằng OH trên EB. Thế thì lúc này ta đã có cái tam giác AHO đồng dạng với tam giác ABE. Theo chứng minh ở góc trên, chỗ này cô viết sai thứ tự nhé. AHO đồng dạng với tam giác ABE nhé. Lát nữa cô chỉnh. Chỗ này quay phim trước. Ta đi vào chứng minh bài toán phần này. Đầu tiên ta đi tính tỷ số IA trên IB thì bằng IO cộng OA trên IB. IO thì bằng OB trên 2, bởi vì I là trung điểm của OB đó. Rồi cộng với OA trên IB thì cũng là trung điểm. Điểm I cũng là trung điểm của OB, cho nên IB cũng bằng OB trên 2. OA và OB đều là bán kính của đường tròn. Như vậy bằng R trên 2 cộng R trên R trên 2. Vậy bằng 3R trên 2 nhân với, chia cho R trên 2 thì ta nhân nghịch đảo là nhân với 2 trên R. Thực hiện rút gọn thì ta được kết quả là 3. Ta giải thích điều này là I là trung điểm của OB, nên OI bằng IB bằng OB trên 2 và bằng R trên 2. Ta gọi IA trên IB bằng 3 là điều 1. Ta sang cái nhánh thứ hai. Ta lại có góc AOC bằng góc COB bằng 90 độ. Lý do là AB vuông góc CD tại O. Từ đây ta suy ra cung AC bằng cung CB. Lý do là hai góc ở tâm bằng nhau thì chắn hai cung bằng nhau. Khi có hai cung AC và CB bằng nhau thì ta suy ra hai góc nội tiếp chắn hai cung ấy bằng nhau. Đó là suy ra góc AEC bằng góc CEB. Ta giải thích là hai góc nội tiếp chắn hai cung bằng nhau. Hai góc
AEI bằng góc IEB, bởi vì Y thuộc vào EC. Mà tia EI nằm giữa hai tia EA và EB, nên EI là tia phân giác của góc AEB. Chúng ta đưa vào tam giác EAB, như vậy nó trong tam giác EAB. Do đó theo tính chất phân giác của tam giác thì chúng ta sẽ suy ra được EA trên EB bằng IA trên IB. Ta gọi điều này là điều số 2. Lý do là tính chất đường phân giác của tam giác. Ta sang nhánh thứ 3 của sơ đồ. Mà tam giác AHO đồng dạng với tam giác ABE theo chứng minh ở phần trên. Hai tam giác đồng dạng thì ta suy ra tỷ số OA trên EA bằng OH trên EB. Ta đổi đường chéo thứ hai thì ta sẽ suy ra được OA trên OH bằng EA trên EB, và ta chọn đây là điều số 3. Thì từ 2 và 3 thông qua tỷ số trung gian là EA trên EB, ta sẽ suy ra được OA trên OH bằng IA trên IB. Ta gọi đây là điều số 4. Chúng ta nhìn vào điều 1 và điều 4 thì điều 1 có IA trên IB bằng 3 và điều 4 là IA trên IB bằng OA trên OH. Vậy từ 1 và 4 ta suy ra tỷ số OA trên OH bằng 3. Và từ đây ta sẽ suy ra OA bằng 3 lần OH. Đây là điều phải chứng minh. Câu C. Gọi K là hình chiếu của O trên BD, Q là giao điểm của AD và BE. Chứng minh 3 điểm QKI thẳng hàng. Ta đi vào phân tích. Muốn chứng minh 3 điểm QKI thẳng hàng, ta đi chứng minh IK vuông góc với AB và QK vuông góc với AB. Ta đi vào nhánh thứ nhất là chứng minh IK vuông góc với AB. Muốn chứng minh IK vuông góc với AB thì ta chứng minh rằng IK song song với OD và OD thì vuông góc với AB. OD vuông góc với AB thì về chúng ta đã có được là CD vuông góc AB tại điểm O do giả thiết cho. Như vậy ta cần đi chứng minh OD song song với IK. Muốn chứng minh OD song song IK thì ta chứng minh IK là đường trung bình của tam giác BOD. Muốn chứng minh IK là đường trung bình của tam giác BOD thì ta đã có Y là trung điểm của OB do giả thiết cho. Như vậy ta cần đi chứng minh K là trung điểm của BD. Muốn chứng minh K là trung điểm của BD, ta sử dụng cái định lý đường thẳng qua trung điểm một cạnh của tam giác và song song với cạnh thứ hai thì sẽ đi qua trung điểm cạnh thứ ba. Do đó lúc này ta đưa vào cái tam giác DAB. Tam giác DAB thì có OA bằng OB bằng R và OK song song với AD. OA bằng OB bằng R thì chúng ta đã có do giả thiết cho. Như vậy ta đi tìm cách chứng minh OK song song với AD. Thì muốn chứng minh OK song song AD, chúng ta chứng minh rằng hai đường này cùng vuông góc với đường thứ ba. Tức là OK vuông góc với BD và AD cũng vuông góc với BD. OK vuông góc với BD bởi vì K là hình chiếu của điểm O trên BD. Còn AD mà vuông góc với BD bởi vì ta có góc ADB bằng 90 độ. Nó là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là AB. Ta sang nhánh thứ hai là để tìm cách chứng minh QK vuông góc với AB. Nếu ta chứng minh được K là trực tâm của tam giác ABQ. Muốn K là trực tâm thì nó phải là giao điểm của hai đường cao của tam giác. Như vậy ý thứ nhất là ta chứng minh AE vuông góc với BQ tại E và điểm K thuộc AE. Thì AE vuông góc BQ tại E là do chúng ta đã chứng minh ở câu B. Như vậy ta cần chứng minh điểm K thuộc vào AE. Và ý thứ hai là điểm K thuộc BD
và BD vuông góc với AQ tại D. K thuộc BD thì đề bài đã cho nên ta chỉ cần phải chứng minh cái BD vuông góc AQ tại D thôi. Bây giờ ta sang cái nhánh chứng minh điểm K thuộc vào AE. Tức là ta đi chứng minh 4 điểm AH, KE thẳng hàng. Muốn chứng minh 4 điểm AH, KE thẳng hàng thì ta chứng minh AK là trung tuyến của tam giác ABD. Thì AK là trung tuyến của tam giác ABD là do chúng ta đã chứng minh được K là trung điểm của BD ở ý thứ nhất. Và ý thứ hai để chứng minh 4 điểm này thẳng hàng là ta chứng minh H là trọng tâm của tam giác DAB. Muốn chứng minh H là trọng tâm của tam giác DAB thì ta đi chứng minh hai điều. Điều thứ nhất là DO là đường trung tuyến của cái tam giác DAB. Nó là trung tuyến bởi vì O là trung điểm của AB do giả thiết cho. Ý thứ hai là ta chứng minh rằng OH bằng 1/3 của OD. Tức là đường trung tuyến DO. Bây giờ điểm H nằm trên DO mà nó lại chia thành hai phần, 1/3 và 2/3 của đoạn. OH bằng 1/3 OD, tức là OH bằng 1/3 của OA, bởi vì OD và OA bằng nhau. Nó cùng là bán kính R của đường tròn. OH bằng 1/3 của OA bởi vì chúng ta đã chứng minh được là OA bằng 3 OH do câu trên đã gợi ý. Ta đi sang ý cuối cùng là chứng minh BD vuông góc AQ tại D nếu ta có góc ADB bằng 90 độ. Thì góc này bằng 90 độ vì nó là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là AB. Như vậy chúng ta đã phân tích để tìm ra lời chứng minh của phần C. Bây giờ chúng ta đi vào phần chứng minh. Ta đi theo sơ đồ phân tích để viết bài thôi. Ta có góc ADB bằng 90 độ vì nó góc nội tiếp chắn nửa đường tròn đường kính AB. Từ đây ta suy ra AD vuông góc với DB. OK vuông góc với BD bởi vì K là hình chiếu của điểm O trên BD. Như vậy lúc này hai đường thẳng phân biệt cùng vuông góc với đường thứ ba thì chúng song song với nhau. Do đó ta suy ra OK song song với AD. Bởi vì nó cùng vuông góc với BD đó. Từ đây ta vào xếp tam giác DAB. Có OK song song với AD và OA bằng OB bằng bán kính R của đường tròn O. Như vậy một đường thẳng đi qua trung điểm của một cạnh và song song với cạnh thứ hai thì nó sẽ đi qua trung điểm cạnh còn lại. Từ đây ta sẽ suy ra được K là trung điểm của BD. Ta ghi lý do là đường thẳng đi qua trung điểm một cạnh của tam giác và song song với cạnh thứ hai. Mà Y là trung điểm của OB theo giả thiết cho. Y và K là trung điểm hai cạnh của một tam giác, cho nên IK là đường trung bình của tam giác BOD. Nên ta suy ra IK song song với OD. Mà CD thì vuông góc với AB tại O, cho nên ta suy ra OD vuông góc với AB. Như vậy lúc này có một đường thẳng vuông góc với một trong hai đường thẳng song song thì nó sẽ vuông góc với đường thẳng kia. Tức là ta suy ra IK vuông góc với AB. Ta gọi đây là điều số 1. Ta lại có OA bằng 3 OH theo chứng minh ở câu trên. Nên ta suy ra OH bằng 1/3 OA. Tức là bằng 1/3 của OD. Do OA bằng OD bằng bán kính R của đường tròn O. Mà O là trung điểm của AB theo giả thiết.
Nên ta suy ra DO là trung tuyến của tam giác DAB. Từ hai điều này thì ta sẽ suy ra được H là trọng tâm của tam giác DAB. Nó nằm trên đường trung tuyến và nó chia đường trung tuyến thành hai phần, 1/3 và 2/3. Mặt khác, AK là trung tuyến của tam giác DAB. Do K là trung điểm của BD, ta đã chứng minh ở trên. Do đó các điểm AHK là thẳng hàng. Mà 3 điểm AHE thẳng hàng trước rồi, do đó ta suy ra 4 điểm AHKE thẳng hàng. Do điểm K thì thuộc vào AE. Suy ra 4 điểm AHKE thẳng hàng. Từ đây ta suy ra điểm K thuộc vào AE. Ta có AE vuông góc với BQ tại E, do ta chứng minh ở câu B. Ý thứ hai là BD vuông góc với AQ tại D, do chứng minh trên. Và điểm K thì thuộc vào BD. Từ hai điều này ta suy ra K là trực tâm của tam giác ABQ. Từ đây ta suy ra QK vuông góc với AB. Ta gọi đây là điều số 2. Điều 1 là IK vuông góc với AB, điều 2 là QK vuông góc với AB. Như vậy qua điểm K nằm ngoài AB, ta chỉ kẻ được một đường thẳng vuông góc với AB. Do đó từ 1 và 2 ta sẽ suy ra 3 điểm QKI thẳng hàng. Đây là điều phải chứng minh. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.